Trưa hôm đó, bố tôi đang ngủ ở nhà, bắt tôi ngồi đó trong nhà. Tôi rất buồn chán, ngồi ở cửa thẫn thờ. Hồi đó nhà tôi là nhà cấp 4, phía trước có mái hiên. Đột nhiên tôi nhìn thấy có một tổ ong rất lớn ngay dưới mái nhà. Có rất nhiều những con ong đang bay lượn xung quanh chiếc tổ. Tôi thực sự đã rất phấn khích khi thấy điều này. Tôi chạy đi tìm cây sào tre, chọc mạnh vào tổ ong, sau đó bỏ chạy. Ông nội tôi từng nói là ong vỏ vẽ không thể bay xiên được. Tôi sẽ chạy theo đường rích rắc, vậy nên ong không thể đuổi kịp. Chờ một lúc, khi quay lại, tôi nhìn thấy nhiều ong hơn ở ngoài tổ, giống như đang đi tuần tra. Tôi lặng lẽ đi tới, chọc thêm một lần nữa. Chuyển động ngoằn ngoèo, ong vẫn không thể đuổi kịp tôi. 2 lần thành công khiến cho tôi tự tin, dũng cảm hơn nhiều. Tôi lại chạy tới nhặt cây sào tre. Lần này tôi dùng hết sức lực, chọc thật mạnh, ném sào tre và chạy đi. Tôi nghe thấy tiếng vo ve rất lớn, cảm giác như có hàng ngàn con ong. Tôi bình tĩnh, chạy rích rắc theo chiến thuật cũ. Đột nhiên tôi nghe thấy tiếng cửa mở sau lưng mình. Nhóc con, cho ta ngủ một giấc đi. Có phải là đang ngứa ngáy, muốn tẩm quất một trận phải không? Vừa dứt lời, bố hét lên thảm thiết. Tôi phải dừng lại bằng cú phanh gấp. Hết rồi bố ơi. Tôi chạy lại thật nhanh, nhưng đã quá trễ rồi. Bố tôi dãy đành đạch giữa một bầy ong như con đung dừa, miệng thì vẫn không ngừng la hét. Trông cảnh tượng này khá là thú vị, nhưng tôi không dám tới đó. Có lẽ bố bị đốt cho u đầu nên không biết đường chạy vào nhà. Bây giờ tôi phải tìm cách cứu bố. Tôi nhớ có lần xem trên tivi, người ta sẽ dùng ngọn đuốc để đuổi ong đi. Nhưng dù có đuốc, tôi cũng sẽ không dám lại gần. Do có kinh nghiệm từ lần bố tôi đốt tổ ong, tôi nhìn sang bên cạnh, thấy có một bó cây ngô khô. Một ý tưởng lóe lên trong đầu. Tôi thử đốt một cái và ném nó như một mũi lao về phía bố. Bầy ong có vẻ đã tản bớt ra, chứng tỏ cách này hiệu quả. Tôi thấy vậy, ném liên tiếp thêm vài cái nữa. Rất nhiều con ong bị đốt cháy và rơi xuống đất, nhưng so với số lượng hàng nghìn con, có vẻ như nó không tổn thất nhiều. Tôi định đốt thêm và ném vào bầy ong nữa. Hậu quả là quần áo của bố bị bén lửa và cháy. Tiếng la hét bây giờ đã to hơn. Tôi rất sợ hãi, đây không phải là chuyện đùa. Vội nhặt cây sào tre và lấy hết can đảm chạy qua. Tôi cầm cây sào, quạt mạnh vào người bố để dập lửa, nhưng có vẻ như chỉ làm cho bố đau hơn mà thôi. Trong cơn hoảng loạn, tôi đã bị ong đốt vài phát. Thực sự rất đau. Tôi chịu đựng cơn đau dữ dội và đánh bố tôi thêm vài lần nữa. Sau đó không chịu được bỏ chạy. Bố có thể đã được tôi truyền cảm hứng, vội chạy theo, thậm chí vượt mặt tôi. Với một sải chân dài, bố nhảy thẳng vào hồ nước. Tôi cũng không thể chịu đựng được, vội vàng nhảy theo bố. Nhưng tôi quên mất là tôi vẫn chưa hề biết bơi. Tôi lập tức chìm xuống dưới đáy, uống mấy ngụm nước liền. Khi tỉnh dậy thì tôi đã ở trên bờ rồi. Bố đang ngồi ở đó, thở một cách nặng nhọc. Khuôn mặt bố sưng tấy và biến dạng. Tôi lúc này đang ngơ ngác, chưa hiểu chuyện gì đã xảy ra. Bỗng nhiên có cô Hồng từ đâu chạy tới. Cô cũng choáng váng khi nhìn thấy bố tôi và tôi. Hai người đang làm gì vậy? Bị cá cắn khi đang tắm, hay là chơi trò ném đá nhau mà đến nỗi này vậy? Bố có chút xấu hổ, muốn nói gì đó nhưng miệng không mở ra được. Cô Hồng đột nhiên nói thêm, nhân tiện, tôi tới đây để hỏi xem nhà anh có đang cháy không? Bố nghe xong liền vội vàng chạy về. Lúc bố quay lại thì lửa đã tắt rồi. Cánh cửa bị cháy đen mất một nửa, chỉ còn lại tro tàn và khói bốc lên. Tổ ong cũng đã bị đốt cháy. Sau đó, bố con tôi đến bệnh viện. Tôi bị nhẹ nhưng bố thì không may mắn vậy. Khi xuất viện bố vẫn không hề đánh tôi. Tôi đoán là do hôm đấy tôi đã dũng cảm và cứu bố, lao tới không màng nguy hiểm. Tôi cũng thấy mình thật là anh hùng. Ngày hôm đó tôi tò mò hỏi, bố ơi, sao lần này bố lại không đánh con vậy? Bố có bảo không đánh đâu, chỉ là sợ con chịu không nổi, đợi cho con hồi sức lại đã, lúc đó bố sẽ cho con một trận. Tôi khóc tiếng mán, quả nhiên vẫn là bố của tôi.